nay thì chị sẽ quay những cái bưu phẩm mà cuối tuần nay chị đã chốt cho các bạn ha. Và hôm nay thì chị sẽ quay tổng cộng là 13 đơn nha. Ở đây là chúng ta thấy là 3, 6, 9, 12 với lại một đơn của một bạn ở gần chị á. Thì bạn đặt và thứ hai chị đi làm thì chị sẽ giao cho bạn. Và chị sẽ giới thiệu lại luôn là kênh YouTube là Swissy giá rẻ. Các em muốn mua hàng á, thì nhắn tin trên fanpage Swissy giá rẻ nha. Instagram là anh Thư Lê 1996, đây là tên của chị ha, và năm sinh. Thì có một số bạn nói là bao nhiêu tuổi mà kêu bằng chị. Thì nói chung là chị đi làm rồi, chị đang làm giáo viên. Thì chị đang hướng tới những cái bạn nhỏ mà thích Swissy. Giống như là có những bạn là bằng tuổi học trò của chị thôi, nên chị nghĩ như vậy nên chị mới xưng là chị với lại các em, chứ chị xưng là xin chào tất cả mọi người, hôm nay Thư sẽ giới thiệu này kia, thì chị không có quen đó. Vấn đề là như vậy chứ không phải là mình muốn làm chị làm anh gì đâu ha. Đó, vấn đề như vậy, mong là bạn nào không biết thì có thể thông cảm nha. Đó. Và ship từ đơn hàng 80.000 nè, tiền ship miền Nam 30, Bắc Trung là 35. Thì sau khi cọc cạc hoặc xác nhận ba mẹ thì chị sẽ chốt hàng, ghi cái phiếu tên, địa chỉ và giá tiền. Sau đó thì chị sẽ soạn hàng rồi sẽ quay bưu phẩm và gửi cho các em. Một đơn hàng của bạn có tên là Đặng Thị Hồng ha. Và bạn này đã cọc cạc 100.000 rồi cho nên chỉ thu hộ là 17.000 thôi. Thì có một số bạn góp ý là chị sẽ che đi thông tin của khách nên chị chỉ đọc tên ra thôi, chị không có quay cái thông tin của khách nữa nha. Đó, thì chị có tặng bạn một bao kiến nè. Đây là móc khóa. Một em donut 7.000 nè. Một em cà rốt 15. Một em kem. Một em chanh. Đó, với lại một cái bánh cốm như này ha. Và đây là đơn hàng của bạn nha. Bưu phẩm của bạn có tên là Ngọc Phúc ha. Và đơn hàng của bạn là 145.000 nha. Thì bạn đặt chủ yếu là những cái mẫu Swissy mini như này. Đó. Một em là voi nè, chị bỏ đây luôn ha. Chị có tặng kèm bạn một cái bao bì gấu như này. Bỏ ra đi. Một em panda 10.000 nè. Một em thú 16.000. Một em bắt 14. Một lát chanh 13. Một bánh Rirakuma ha. Em này thì 18. Hình như em này là hết hàng rồi đó. Mặt panda. Cái này là hộp sữa nè. Chị có kèm những cái móc khóa cho bạn ha. Rồi, và đây là đơn hàng của bạn nha. Có gì thì chị sẽ đóng kỹ lại rồi mới gửi bưu điện ha. Một đơn hàng của bạn có tên là Nguyễn Ngọc Quỳnh Chi ha. Và đơn hàng của bạn là 160.000 nha. Thì bạn đặt một em thú ống như này. Nó bị cái lằn như thế này nên chị giảm cho bạn còn 48.000 ha. Một cái kem. Là chị không biết là bạn này không thích màu vàng hay là bạn kia nữa, để chị xem nè. Một cái bánh gói nè. Một hộp sữa. Hình như là bạn này không thích màu vàng hay sao. Một panda. Một em khoai tây và một em chuối như này ha. Đó, một tí chị sẽ xem tin nhắn lại để xem coi bạn này hay là bạn cái bưu phẩm đầu tiên á không thích màu vàng nên chị sẽ đổi lại. Rồi, đây là đơn hàng của bạn nha. Một đơn hàng của bạn có tên là Gia Hân ha. Và đơn hàng của bạn là 90.000 do là bạn cọc cạc rồi á. Thì chúng ta có một em thú chính hãng như này, rất là slow luôn. Một em cuốn ha, 10.000. Và một em donut này 10.000. Chị có kèm bao kiến cho bạn và hai cái móc khóa như này. Đó. Và đây là đơn hàng của bạn nha. Một bưu phẩm của bạn có tên là Đào Thị Yến Nhi ha. Và đơn hàng của bạn là 219.000. Thì bạn có mua một cái combo như này. Thì lần này combo là chị kiểm tra kỹ, và cái nào mà nó bị đè thì chị thay bằng cái khác, và chị đã chụp hình cho bạn xem rồi ha. Thì combo thì chị sẽ kèm 20 cái bao kính cho bạn nè. Một cái em Rirakuma. Một em bánh mì như này. Một em bánh thú ha. Thì chị có tặng bạn hai cái bao bì vàng. Đây là cái móc khóa cho hai em này ha. Và ở gần nhà chị đang hát cải lương. Chị thấy ngưng hát rồi thì chị mới quay bưu phẩm, đã đợi cái cũng hát nữa. Tức giận thì ghê giận luôn. Bởi vì bây giờ sẽ ngừng làm tí thì chị sẽ quay. Bưu phẩm của bạn có tên là Hồng Ngân ha. Và bạn đặt đơn hàng có giá trị là 165.000 nha. Và bạn đặt là một em bắt
một em khoai tây như này ăn. Một em kem. Kèm với đó là những cái bao bì nè. Cuối cùng là một em thú ú ha. Và cái em này thì chị cũng bớt tiền cho bạn này nha. Đó. Và đây là đơn hàng của bạn ha. Bưu phẩm của bạn có tên là Võ Ngọc Bảo Ngân ha. Và đơn hàng của bạn là 127.000. Đầu tiên là bạn đặt một cây kem bông nè, một cây kem tươi, một panda trứng mini, một cái donut Kitty ha. Cái này là móc khóa chị kèm theo cho bạn. Một cà rốt nè, một chuối, một bắp, và cuối cùng là một đầu mèo như này ha. Và chị có tặng kèm bạn một cái bao bì thú như vậy ha. Rồi, và đây là đơn hàng của bạn nha. Một bưu phẩm của bạn có tên là Hoàng Thị Minh Thư. Và đơn hàng của bạn là 118.000 ha. Đầu tiên thì bạn đặt một em coffee màu xanh như này, một em đầu mèo, một em chuối nè, một em hộp sữa, một em khoai tây mini, một em bắp, một coffee màu nâu ha. Và đây là những cái móc khóa chị kèm theo cho bạn. Và chị cũng tặng bạn một cái bao bì gấu như này ha. Đó. Rồi, và đây là đơn hàng của bạn nha. Một bưu phẩm của bạn có tên là Nguyễn Hoàng Yến Nhi ha. Và đơn hàng của bạn là 134.000 nha. Thì bạn đặt là một em bà béo như này ha. Đó. Chị sẽ để cái miếng giấy lên đây và một cái trái dâu đổi màu. Kèm với đó thì có bao bì của em bà béo nè. Rồi chị sẽ để một miếng giấy ở đây nữa để cho gói hàng cho nó kỹ hơn các em. Đó. Và đây là đơn hàng của bạn nha. Một đơn hàng của bạn có tên là Phương Thảo ha. Và đơn hàng của bạn là 212.000 nha. Đầu tiên thì bạn đặt một em Mitsubishi 21 màu vàng như này ha. Một em mặn thầu 10 xăng 27.000. Một em bánh cơm 15. Một em chuối 15. Một em bánh cơm màu hồng. Một em bánh Rilakkuma ha 18. Một cái mặn thầu vàng. Thì em này á chị sale bạn còn 80 cho nó dơ ở phía sau này nè. Ê, chị sale còn 8.000 ha, nó nhầm. Một em khoai tây 15. Thì chị có tặng bạn hai cái bao bì vàng với một cái bao bì cho Sushi BT 21. Với lại bạn cũng có đặt thêm là 5 em bao bì. Thì cái này chị bán là 10 cái như vậy là 20.000 hết cho em. Đó. Và đây là đơn hàng của bạn nha. Đơn hàng của bạn có tên là Lâm Tuyết Như ha. Và đơn hàng của bạn là 150.000. Thì đầu tiên là bạn đặt một bà béo như này. Đó. Thì chị sẽ để miếng giấy lên để tránh nó bị hư các em. Một em thú ú nè. Một panda trứng như này. Đó. Kèm với đó là bao bì của bà béo với lại một cái bao kiến cho thú ha. Nó bị rớt nè. Ở trong này thì cũng có một cái móc khóa cho em panda luôn. Rồi bây giờ chị sẽ để túi ở đây cho chống. Rồi. Và đây là đơn hàng của bạn ha. Đơn hàng của bạn Linh Lê ha. Thì đơn hàng của bạn là 150.000. Bạn đặt một cái em mặn hầu 10 xăng. Một em khoai tây to như này. Một em kem bông. Một em bánh cơm 15. Một em bắp. Chị kèm móc khóa cho bạn nè. Với lại tặng bạn một cái bao bì vàng với lại một cái bao bì cho khoai ha. Rồi và đây là đơn hàng của bạn nha. Đơn hàng của một cô có tên là Như Hảo ha. Không phải, một cái cô mua cho con cô có tên là Như Hảo ha. Và đơn hàng của cô đặt là một cái combo sexy 20 em như này. Thì chị cũng có chụp hình cho cô xem rồi ha. Đó. Chị có tặng kèm cô 3 cái bao bì như này. Một em đầu mèo nè. Một em sexy sáo dâu màu xanh với lại màu hồng ha. Nó rất là mềm và chậm tăng nha. Một em Rilakkuma nè.
một em chanh, một em bắp, và kèm với đó là những cái móc khóa. Thì combo thì cũng có cái móc khóa ở trong đó rồi ha. Bây giờ khi mà chị gửi hàng thì chị sẽ đóng cho nó kín lại, cho nó chặt lại ha. Và đây là đơn hàng của cô nha. Một đơn hàng của một bạn chị nói là gần nhà chị á, thì bạn đó tên là Ngân ha. Và bạn đặt là một em panda trứng như thế này, một BTS màu hồng, BT21 chứ chị xin lỗi nha, một cái kem to màu trắng như này ha. Thì hai cái kem bông to chị cũng đã hết luôn rồi nha. Một em cốc kem Kitty như thế này ha. Đó. Và ngày mai chị đi làm thì chị sẽ đem theo để mà giao cho bạn. Và chị thông báo luôn á là đợt hổm á, khi mà chị quay video kia là chị thật sự là giống như là bị bất lực á, khi mà mình không có tìm được cái giải pháp nào để cho đảm bảo cái hàng của mình á. Cho nên và chị đã quay video là chị nói là chị có thể là chị sẽ ngừng bán. Nhưng mà chị của chị ở trên Sài Gòn điện về nói: mày khùng hả? Bán được thì cứ bán đi, có gì tao mua mút bong bóng tao gửi về cho. Bán được thì cứ bán đi. Chị đó cũng ủng hộ chị lắm. Và chị thấy tất cả các em bình luận á thì cũng kêu chị là cứ bán tiếp đi. Thì chị cảm thấy rất là vui vì có các em bên cạnh chị ha và ủng hộ. Cho nên thì chị quyết định sẽ tiếp tục bán để mà quay video, với lại bán giá rẻ cho các bạn nào thích á, có thể mua. Rồi bây giờ thì chị xin chào và hẹn gặp lại các em ở video sau nha. Bye bye.